I suggest some activities in online classes. Actually, as I mentioned before, you can switch almost every activities, every games in your offline classes to online actually, but I just suggest some. And we have warm-up activity for sure. You have, as Miss Sue has mentioned, about the flow, the packaging of the steps of doing the online classes. You have warm up, you have present, practice, and production. Every step has to be clear and has to be in the process. And you have classroom imperative. Think about it. In your real class, you have the student stand up, sit down, make a line, form a circle, right? Or open your book. So it is the same as the online classes, but you have switched something using the props, like the materials, individual activity, group activities, and rewarding. So I will go it fast because we have a lot of things behind. So warm up is super important in online classes because they need the warm up to getting out of the current place, in the bedroom, in the living room, to be with you in the classroom. So whenever you look at Miss Sandy, you are in the class. Forget about everything. Remember to ask the student or the parents, turn off the TV, turn off everything that can be harassing their attention. So you use game and activity, you use song and chants. You can use the song, you can use the dancing. Stand up, move a little bit far away from the screen. We do head, shoulder, knees, and toe, for example. We do it. Ask them to do. Don't shy or don't let them be lazy. Or sometimes when I ask my student to play a game, I ask a question and sometimes I say, okay, everyone, stand up. So who can listen to me and stand up first? 1 point for your team. Very simple. So it means that I just want to make sure that they are listening to me or listening to others. Or you can use the storytelling, tell them a story, emotional videos. You can, like for the students in movers or flyers or even older than that, we have the videos. And then after the video for the warm-up, I ask them to say something. What do they think about it? Share the ideas. So this is about warm-up. Remember, very important. So we have classroom imperative. So in your online classes, you have something different, right? Okay, now turn on your mic, turn off your mic, or like open this video, stop the video, right? So you need the kids to get used to how to quickly respond to teacher command during the lesson. Super important, right? So we have like tips for you. I often play games at the warm up for classroom imperative. For example, I want them to practice how to use it quickly. Trước khi mà mình bắt đầu giờ học á, là mình đã cho học sinh một buổi demo về việc sử dụng Zoom như thế nào rồi, nhưng học sinh không biết cách làm thế nào để làm nhanh. Tức là mọi người sẽ cảm thấy là mỗi khi ví dụ mình gọi Miss Ruby please say something, sau rồi Miss Ruby mới bắt đầu bắt đầu nhìn, mất thời gian. Okay, so vậy thì mình sẽ làm như thế nào? Okay, everyone listen to me. I will play the game Sandy Says. Do you know the game Simon Says? Do you know the game Simon Says? Yes. I will switch it into online version. Okay, everyone. When I say Sandy says, you do. When I don't say Sandy says, don't do it. Okay. So everyone, Sandy says, stand up. Sandy says, yeah. Awesome. So I will see. Yeah, thank you. You can sit down. I didn't say Sandy say sit down. Okay, just a joke. Okay, so I mean that you can switch from online to offline. For example, I say, everyone listen. Sandy says, turn off your camera. So they have to turn off the camera. Turn off the camera. Turn off your camera. Sandy says, turn off the camera. Oh, cool. Yeah. Sandy says, turn on your camera. Sandy says, turn on your camera. So that's it. Đó là những cái mọi người muốn học sinh làm. Những cái hành động như là tắt mic nè, bật mic nè. Okay, Sandy says, turn on your mic and say hello. Turn on your mic. Yeah, Hello. cool. Who's the first one? Yeah. Yeah, so Miss Leo Rocky, the first one, 1 point for you. For example, that's the game. Tức là mọi người sẽ sử dụng trò chơi để cho học sinh làm quen. Tức là bây giờ cô nói là phải biết nè, phải lo. Tức là lần này mình thua thì lần sau mình phải để ý là mình phải để cái tay mình để nào để khi cô vừa nói yeah, faster and faster, luôn luôn nhanh hơn, bởi vì trong lớp ví dụ như có 6 học sinh thì mọi người có thể nhìn học sinh rõ ràng. Ví dụ bạn nào nói hello là mình nhìn được ngay. Bạn nào nhất
thì là được điểm, hoặc là mình sẽ chọn loại ra bạn nào mà chậm nhất ở trong nhóm chẳng hạn, thì là turn mic, turn on the mic, turn off the mic, turn on camera, turn off the camera, stand up, sit down, or show me your board chẳng hạn. Có bảng thì bạn show me your board, bạn nào trước, hoặc là write the word dinosaur in the board and show me dinosaur, show me, yeah, you win, that's it. So those activities are get used to. Đừng có để mất thời gian. Mọi người hay bị là ví dụ như 60 phút thì mất 10 phút vào lỗi kỹ thuật, mất 5 phút vào những cái lúc mà học sinh loay hoay, thì chỉ cần 2-3 lần mọi người chơi trò chơi như vậy thôi, đảm bảo học sinh nó sẽ tự tìm cách để làm thế nào để nhanh nhất. Hoặc là muốn công bằng hơn, những cái lớp mà lớn hơn một chút, mình muốn challenging một chút, là tất cả mọi người đều bỏ tay lên đầu nè, xong rồi cô nói làm cái gì thì mới bắt đầu bỏ tay xuống làm, thì là bạn nào làm nhanh nhất. Ví dụ như là bỏ tay lên xong mình nói là type the word dinosaur, cái là bắt đầu dinosaur, you first, yeah, 1 point for you. Rất là nhiều cách để mình có thể chuyển thể được trò chơi, miễn sao học sinh cảm thấy vui và nó không cảm thấy đó là một cái gì đó rất là online, là cứ ngồi nghe cô nói mình chả mấy khi được gọi. Okay, Sandy say that's the game. Actually, I have a lot of games to. I will just move to the activities to give them the overview one by one. I will call the student not in order. Mình không bao giờ để học sinh của mình trả lời bất kỳ câu hỏi nào theo thứ tự. Bạn này thứ nhất, bạn này thứ hai, bạn thứ tư. Mình sẽ gọi randomly. Ví dụ mình hỏi một câu hỏi, what's your name? Daisy. Daisy sẽ là người trả lời. Xong rồi, how old are you? David. David sẽ là người trả lời. Bạn nào trả lời chậm mất lượt. Ví dụ như vậy. Thì và give them the command, feedback and reply to others' answer. Mình sẽ luôn luôn hỏi học sinh mình là is she correct? Okay, is she correct? Is it okay? Not in order. Ví dụ như bài reading activity chẳng hạn, thì mình sẽ cho học sinh mình bật mic lên, bởi vì 6 bạn và mình đảm bảo được rằng các bạn đang ở trong một nơi yên lặng, thì mình có thể cho tất cả mọi người bật mic lên. Thì đọc, ví dụ như đọc một bài đọc chẳng hạn đi, thì mình sẽ có bài đọc, câu đầu tiên bạn này đọc, sau đó bạn này sau khi đọc xong gọi tên ngẫu nhiên một bạn khác, thì bạn khác sẽ là người tiếp tục đọc. Nếu bạn đó đọc chậm, trừ 1 điểm của bạn đó. Luôn luôn phải lòng vào cái việc là học sinh phải đang nằm trong cường độ cao, tức là nó không biết được cô chuẩn bị làm gì tiếp theo. Cô rất là nguy hiểm. Cô không biết cô làm gì tiếp theo, không biết cô có gọi mình không. Nếu mà mình bị chậm là mình bị mất lượt, hay là mình bị như thế nào đó, thì mình phải thiết kế những cái hoạt động mà giống như trong lớp vậy. Trong lớp mình nhìn học sinh, mình chỉ bạn này chỉ bạn kia, thì là vậy. Ok, rồi có một câu hỏi, chị đánh giá sticker của học sinh như thế nào, chút nữa mình sẽ trình bày phần đó nha, nhanh thôi. Ok, one by one and put them in pair. That is, I always divide my class into 2 teams at the beginning of all the classes, and I will number the students. I will show you how. So this is about how I scored my student in the class and how to get them always concentrate on. Wait a moment. I will share the screen. I said, okay. Can you see my screen? Okay, so here, that's what I do. That's how I do. I will have 2 teams. You see, team A and team B, and I will number my student, David, Nancy, Lily, Rosie, Nick, and Tony. So they have a number. For example, A3, A4, B1. So when I ask a question, or when I give any request, I will say number 3. When I say number 3, it means that I want Lily and Tommy answered. You see, when I say number 3, Lily and Tommy is number 3. So I say, what's your name? Number 2. So Nancy and Nick will quickly type in the chat box or open the mic to answer my question. If you are faster, 1 point for your team. Right? For example, I say, okay, how's the weather? Number 1. So David and Rosie will try to answer. If David is faster, 1 point. So at the end of the day, I will see, for example, 13 and 15, right? So I will score my student into individual and individual, or like for example, every day I have the rewarding, like the scoring board like this. Homework, if you do the homework, you get 2 points. If you do it but not really careful, 1 point. Don't do it, 2 points, for example. And this is personal scored. For example, Nancy, are awesome today. You do something brilliant. I give you 1 point, 1 point, 5, 3, or 2, something like that. And team points at the end of the day. Team B, 15 points. So you got 5 points for your team. And everybody in team A got 3. So you have 3, 4, 3, 4, 3, for example. And totally,
This is what you got in day one. And I don't reward every day because I don't have enough money. So I don't give the rewarding system for every class because I don't have enough money or something. So I do it like previous, like the start of the month. So I will have every day. So we have a month, we have 8 classes, right? 8 lessons. So I will total the score. And who is the start of the month? We got something from me. Start of the month, we got something. So I would do like the top student. The top is David, for example. David is the top student. David is the start of the month. Secondly, Lily, Nick. So I have 3 presents for them. It's kind of way I give them the reward. And the reward, so you will ask me about how to give the reward to the students, right? So actually, online is a little bit difficult for you, but we have reward with money and without money. Yeah, you asked me, you are right. I write my iPad and Apple Pencil. So, or you can use the normal whiteboard in your class. You don't need to buy an iPad, expensive. Okay, so we have with money and without money. With money, especially for the old kids, I will wonder if you are the star of the month, you have milk tea to the door. You know, now Grab, Beaming, my top student, I said, what do you want? Phúc Long, right? Gongcha, right? I will buy you one right to the door. What time do you want to drink? Or right now, in the break time, I order milk tea. And then when he is in class, hey, I have my milk tea. Awesome. Everybody, wow, jealous, right? This is the encouragement. Or you can send them in my, like, I have the communication class. I send them mua card điện thoại á, mình bắn card điện thoại cho học sinh á. Yeah, awesome. There's a lot of things you can do. Or you can ask them, ask the parent to pass by the center to get the gift. Hoặc là mình để quà ở trung tâm, mình nói ba mẹ lên nhận giùm. Kiểu gì vậy, một món quà rất là nhỏ, ví dụ như là cái thước, cái bút hay gì đó, phụ huynh vẫn người ta sẵn sàng. Cô có quà cho bạn, kết thúc 1 tháng học online bạn đạt kết quả rất tốt, mẹ cô nhờ phụ huynh ghé lấy. Thì mình không hối, học sinh nó cũng hối phụ huynh lên lấy, nên mọi người yên tâm. Tức là mình chỉ cần tìm cách, hoặc có những cái quà tặng mà mình không cần quy ra bằng vật chất. Ví dụ if you are, thì cái này thì có thể reward liên tục. Ví dụ như những cái là ngày hôm nay bạn nào được nhiều điểm nhất thì ngày hôm sau cô cho bạn đó là lớp trưởng, được quyền bật mic tắt mic, được quyền nhắc nhở những bạn khác. Hoặc là music controller, được quyền chọn nhạc để các bạn cùng nghe giờ đầu tiên trước khi vào lớp hoặc giờ dạy làm. Music controller được chọn nhạc cũng cool lắm chứ bộ. Tức là những cái mà học sinh mình nghĩ rất là đơn giản nhưng mà học sinh nó rất là vui. Ví dụ như là be the monitor, hoặc là choose teacher's outfit. Mình thấy nước ngoài người ta dùng cái này rất nhiều. Choose the teacher's outfit là chọn ngày hôm sau cô mặc đồ gì á, màu gì á. Hoặc là choose the class outfit. Ví dụ như hôm nay mình là người cao điểm nhất thì mình chọn ngày hôm sau tất cả các bạn đều phải mặc áo trắng chẳng hạn, hay là mặc áo đen chẳng hạn, bởi vì mình mới mua cái áo đen đẹp lắm, mình chọn cả lớp mình đều mặc outfit đó. Tức là những cái rất là đơn giản, thậm chí những cái teenagers người ta vẫn thích những cái đó, nên là không cần thiết phải có nhiều tiền thì mới reward được học sinh. Ví dụ như là extra free time. Ví dụ là bạn nào được điểm nhất thì cô cho bạn đó dạy làm 10 phút luôn, được đi ra uống nước cái đồ này kia 10 phút. Những bạn khác là đang phải ôn bài, bạn kia thì được những cái extra như vậy, những cái bonus. Hoặc là no homework coupon, tức là có quyền được một lần không làm bài tập về nhà mà không bị khiển trách. Học sinh thích không? Amazing, thích lắm. Ôi ngầu. Because you have the no homework coupon. Okay, so I forgive you. Okay, that's it. Tức là bạn có một cái voucher như vậy, bạn được sử dụng trong quá trình học của mình. Ví dụ như bạn nào start từ mình thì được 3 cái voucher như vậy, được 3 lần không làm bài tập về nhà. Mình không khuyến khích nhưng mà đó là một phần thưởng. Bởi vì con giỏi thì tức là những cái bạn mà được cao bằng thưởng đó là những bạn giỏi rồi, mọi người không cần quan tâm về việc là một ngày con làm bài tập cũng chả giấu được đâu, nên là coupon, right? Voucher không làm homework, yeah, amazing. Thực sự những cái này ideas thì nó có rất là nhiều, mọi người thử luân phiên sử dụng ở trong lớp để cho nó cảm thấy là ôi online cũng thú vị, không biết hôm nay cô lại có trò gì mới, right? So put them in pairs and then score them in pairs. Next one, this is about group activities. We have the group, you have breakout rooms in Zoom. Những cái mà mình mới để mọi người trải nghiệm đó thì là group, mình chia mọi người thành những group khác nhau để mọi người thảo luận. Q&A practice, chia thành pairs cũng được nha. Ví dụ như mình có 6 học sinh thì mình chia thành 3 nhóm thì mỗi bạn sẽ tự randomly. Cái phần grouping in Zoom á, là mọi người có thể chọn
chọn học sinh nào vào nhóm nào trước khi buổi học bắt đầu cũng được, hoặc là mình chia randomly cũng được, để mọi người có thể khám phá thêm cái phần đó. Và brainstorming, ví dụ như I will give you a picture, in 2 minutes be in a group and list down all the adjectives or all the sentences belongs to this picture. So this is brainstorming or project based. Nhưng học sinh lớn hơn thì mình cho học sinh làm slide luôn. Bởi vì khi chia room ra thì là chia Zoom ra thì học sinh có thể share screen được với nhau, có thể thảo luận chọn Zoom. Và cái mà vấn đề là tại sao mình lại có thể tổ chức được những hoạt động nhóm hiệu quả là bởi vì you have to be clear. So effective group work, how to group the student by their ability or personalities. Mình giống như trong lớp mình vậy, mình chia học sinh trong nhóm, trong đội là mình có cái dụng ý của mình, tức là đội này với đội kia phải ngang bằng với nhau, hoặc là tính cách của các bạn trong đội có thể dung hòa được cho nhau. Grouping the student. And when you are conducting group, you have to have clear instruction. The step, các bước thực hiện đó là gì? Thứ nhất là mình phải chào nhau, thứ hai mình phải trả lời câu thứ nhất, thứ ba mình trả lời câu thứ hai, thứ tư là mình phải chọn presenter. Roles, những cái thành viên trong nhóm làm gì, không phải một bạn làm hết xong ra báo cáo, tức là mỗi bạn phải take turns to answer chẳng hạn. Và product, sản phẩm đầu ra là gì? Sau khi thảo luận nhóm xong thì phải có một bạn trình bày, hoặc là phải có một bạn outline được cái nội dung của nhóm để present trước lớp, tức là phải có sản phẩm của phần group, chứ không phải là chỉ vào ngồi chà ủa bên đây mi không đi học à, bên đây mi mặc không có tán gẫu, có product đàng hoàng. Và trong lúc và time, bao nhiêu thời gian để làm việc đó. You have 3 minutes in discussion, for example, timing, clear instruction, những cái này mọi người phải list ra. Và lý do đây là student center classroom đó, để học sinh được nói. Bởi vì mình đang dạy tiếng Anh, mình đang dạy ngôn ngữ mà học sinh không được nói thì tức là không thành công. Thì tức là, nhưng mà để mà tất cả các bạn đều take turns để mà nói thì bao giờ cho đủ thời gian. So grouping are amazing. So why do working you will relax? Thực sự khi mà bạn thiết kế được một cái flow như vậy rồi á, thiết kế design thật rõ ràng, thì cái lúc mà học sinh vào group á, mọi người uống miếng nước đi thật sự, chứ không thôi nói hồi nó mãi rất mệt. Relax, uống nước này, đi toilet này, xong rồi từ vào lại ngồi. Mình có thể tham gia vào cái group của các bạn đang làm gì để mình giúp đỡ. Nếu mà trong cái group của các bạn có cái nút là call the help from the teacher đó, mình có thể vào nhóm này vào nhóm kia để giúp đỡ và prepare, chuẩn bị cho hoạt động tiếp theo. Chứ còn nếu mọi người không có hoạt động group này, mình tổ chức những cái workshop về classroom management này, mình tổ chức những cái tập huấn này, mà nếu mà không có thời gian này mình nói 4 tiếng đồng hồ liên tục chắc mình xỉu cấp cứu. Nên là có những cái vấn đề này, những cái phần này mình chuẩn bị tốt thì trong lúc dạy mình đỡ vất vả hơn. So group work, think about it. Và có thể là những cái thời gian đầu mọi người sẽ cảm thấy là học sinh loay hoay, học sinh không thực sự có những group hiệu quả, nhưng những cái lần chia nhóm sau học sinh sẽ tự biết phải làm gì, vào nhóm một phát bắt đầu làm việc ngay. Hoặc là cái lúc mà cô bấm là kết thúc nhóm trong vòng 60 giây thì các bạn sẽ biết bây giờ mình sẽ nhìn thấy cái màn hình đó là biết quen rồi, là sẽ biết là mình sẽ chọn cái presenter thật nhanh, hoặc là sum up all the ideas thật nhanh. Nên là cái gì cũng phải bắt đầu, có bắt đầu thì mới có tiến bộ. The same, right? And ví dụ như lúc nãy mình cho một discussion, mọi người thấy mình có những cái description về các cách chia đội, vai trò của mỗi đội, và sản phẩm đầu ra là choose a presenter, và 3 phút là, và cuối cùng là câu hỏi. Và mình bắt học sinh là chụp màn hình lại để đỡ quên câu hỏi, xong cuối cùng vào rồi nãy cô nói chi đó bay, nãy cô bắt mình làm gì mình không biết, không nhớ, thì là chụp màn hình lại để mà có thể so design it carefully. Rewarding, announce at the beginning of the course, những cái cách mà mọi người có thể thưởng cho học sinh thì phải thông báo đầu khóa. Bây giờ mình sẽ phải, tức là cái gì phải có mục tiêu thì mới phấn đấu được. Cô sẽ có cách tính điểm như thế này, cuối tháng bạn nào được nhất sẽ được beauty at the door, tự chọn là uống cái gì, cô ship Bemin tới tận nơi, có voucher nhiều lắm, các cô đừng lo, Bemin voucher nào này kia đó, là different ways of present, có nhiều cách thưởng khác nhau. Lúc nãy Khánh có present với mọi người rồi, có tiền cũng được mà không mất tiền cũng được. Cái homework coupon là cái mọi người nên thử. Học sinh ui là super excited, mà cái vẻ mặt của học sinh khi mà được dùng cái coupon nó kìa ơi, amazing, so cute, right? So that is all about my presentation. I just do it quickly. I tend to give you a lot of activity to practice, but maybe I'll share it later. Okay? Yeah. All right. Yeah. Breakout rooms. That's it. Yeah. Có những cô đã giúp mình trả lời câu hỏi này rồi. Vâng. Và ngoài ra mình có một cách nữa là using props, sử dụng những cái công cụ props khác cho học sinh. Thì bởi vì là học sinh nó sẽ rất thích, mình có thể share màn hình, mình thiết kế trên slide PowerPoint cũng được, hoặc là mình sẽ có những cái puppets như thế này này, nó là
ngôi thứ ba, ví dụ như là hello. Học sinh thì thường ít thích nói chuyện với giáo viên bằng thích nói những cái nhân vật hoạt hình như này, moving mouse nè, puppets nè, hay là những cái như là mọi người sẽ thấy nè, nhìn đây là biết dạy gì không? This is a car. That is a car. Tức là để mà học sinh nhìn mình, tập trung mình, nhìn cái mặt mình giảng bài nó sẽ vui hơn. Hay là ví dụ như là who can quickly say what are they? They are two lions. Ví dụ nó sẽ thú vị hơn việc là mọi người lúc nào cũng show trên slide. Thì mình có thể biến đổi những cái như vậy, những cái đồ vật mà xung quanh mình chẳng hạn. What's this? Lấy những cái props thật để mà tương tác với học sinh. Thì đặc biệt là học sinh nhỏ thì các bạn rất là thích những cái phần đó.